Chào các bạn, hôm nay Hồng Anh DIY xin giới thiệu với các bạn cái cách sử dụng cái động cơ servo mini nha các bạn. Dùng chung với lại cái con Arduino để mình điều khiển cái servo motor này. Thì cái servo motor này nó sẽ hoạt động được nhờ mình từ Arduino mình kết cho nó một dãy xung, thì nó điều khiển được cái góc xoay của nó. Thì cái động cơ này mình dùng để mình điều khiển cái cánh tay robot các bạn. Hoặc là những cái tác vụ gì mà về cánh máy bay chẳng hạn thì người ta sử dụng cái động cơ này cho cái máy bay điều khiển hoặc là những cái robot cánh tay robot hả các bạn. Thì ở đây các bạn có thể coi là cái mã của cái động cơ này nó gọi là MG90S. S là chữ small các bạn. Thì nó có hai loại nữa thông dụng nha các bạn. Thì cái kia nó là 99 MG 995 và MG 996. Thì cái con này nè, con nhỏ này nè, mình là 90S trên tay của mình ha. Bản thân nó cũng có hai loại. Cái loại mà nó làm tất cả các gear phía trong này là bằng kim loại, còn cái bên đây bằng nhựa nè các bạn. Thì thí dụ các bạn sử dụng để làm những cái dự án demo thì các bạn xài cái con này. Nếu mà các bạn muốn làm mà nó chạy lâu dài thì các bạn phải sử dụng con này. Nó có gear bằng kim loại thì nó bền hơn các bạn ha. Rồi thì cái lực kéo của cái con này thì nó kéo được 1.8 đến 2.2 kg lực cm. Thì các bạn nên là tính khoảng 2 kg lực các bạn. Thì nó phụ thuộc vào cái điện áp. Ví dụ các bạn điện áp của nó có thể chạy từ 4.8 đến 6V. Thì nếu mà các bạn tục bình thường mình cấp 5V mình xài ra Arduino thì các bạn cứ lấy cho mình là 2 kg lực cm là ok ha, cái lực xoắn của nó. Còn cái loại mà lớn hơn như mình nói là cái loại mà MG995 hoặc là MG996 thì cái lực kéo nó lên cao hơn. Có đối với con 995 thì nó lên được tới khoảng 8 kg, mà điện áp nó chạy cao hơn, nó chạy được tới 7.2V. Nếu mà bạn cấp cho nó 7.2V nó lên tới 11 kg luôn các bạn. Để bắt đầu mình xem cái cách đấu dây của cái con động cơ servo này các bạn. Thì nó có 3 dây ha. Thì dây cam là dây mình sẽ kết xung, rồi mình sẽ đưa vào chân số 3 của con Arduino. VCC chân màu đỏ thì mình sẽ đấu vô nguồn 5V, và chân trừ màu nâu mình sẽ đấu vô chân 0V của Arduino các bạn ha. Ở đây các bạn có thể thấy là ba dây màu dây. Rồi bắt đầu mình vào phần lập trình. Thì để mà lập trình mình có hai cái chương trình để cho các bạn dễ hiểu. Thứ nhất đó là đầu tiên là các bạn phải gọi cái thư viện của con servo vô ra. Thì cái thư viện này nó có sẵn rồi các bạn chỉ cần vô input library đó, nó nằm ở đây servo nè. Đó, các bạn gọi nó ra để nằm đây. Thì mình gọi rồi thôi mình xóa chỗ này. Thì cái chương trình dễ hơn là nó nằm bên đây. Để mình giải thích chương trình nó dài hơn các bạn, nhưng mà nó đơn giản. Đầu tiên thì mình gọi cái library của nó ra, xong rồi mình đặt cái tên của mình, gọi cái servo này là am. Am là am điều khiển tay robot thôi các bạn. Rồi sau đó mình đặt một cái biến là góc thôi. Mình ghi tiếng Anh ha. Rồi sau đó ở đây thì mình mở cái serial board thôi. Rồi xong mình phải có cái lệnh này các bạn. Đầu tiên phải có lệnh này attack 3, cái là mình dùng chữ số 3, các bạn chỉ cần đánh thôi. Am attack. Cái động cơ servo của mình nó lấy cái tín hiệu xung từ chữ số 3 rồi vậy thôi. Thì ở đây thì mình đầu tiên mình có hai lệnh nữa các bạn phải nhớ là lệnh right và lệnh read. Có nghĩa là right cái góc của nó, mình cần điều khiển nó góc bao nhiêu thì mình ghi vô đây vậy thôi, am.right. Rồi bắt đầu mình đọc cái mình đọc cái góc của nó hiện giờ tại là nhiêu để mình in ra serial mình coi nè. Thì là mình in ra như bình thường như mọi lần thôi. Rồi mình muốn ghi gì viết cái gì cũng được. Ở đây mình ghi là actual degree, có nghĩa là cái góc hiện tại của nó bao nhiêu. Sau đó mình in cái góc. Bạn nó đọc cái góc cho nên nó đọc cái degree này, nó đọc được cái góc như thì ghi ra đây cho mình. Rồi mình đi đây 200. Sau đó mình cho nó ghi vô đó là 45, có nghĩa là mình cho nó move tới vị trí là góc là 45 độ. Rồi mình cũng đọc cái degree của mình ra và mình viết vào. Thì mình cho là đầu tiên là 0, 45, 90, 180, xong rồi quay lại 90 trở lại, xong rồi quay về 0 các bạn ha. Thì mình download cái chương trình này xuống, mình cắm Arduino, mình download cái chương trình này xuống để cho các bạn coi cái cách mà nó hoạt động ha. Rồi ở đây nó down xuống. Cái chương trình này nãy mình viết sẵn cho nó rồi nè. Để bạn coi sau khi nó down về thì nó sẽ xoay. Nó sẽ xoay cái từng cái góc mà mình ghi cho nó. Bạn thấy không? Đó, giờ nó khởi động lên. Đó. Rồi các bạn để ý là có delay 200. Nếu mà bạn muốn cái delay mà nó quay chậm hơn thì có delay nhiều hơn, ví dụ 500 chẳng hạn. Rồi mình quay cái chương trình thứ hai các bạn nha. Rồi để mà quay qua cái chương trình thứ hai thì cái đây là cái hình của nó đây các bạn. Các bạn coi cái camera ha.
Thì ở đây mình gắn thêm một cái biến trở nữa, thì cái biến chân giữa biến trở này mình gắn vô chân A0, có nghĩa là nó đọc từ chân A0. Thì mình đã hướng dẫn các bạn là cái cách mà mình kết nối đọc từ giá trị biến trở từ Arduino. Thì hôm nay mình cũng ứng dụng, mình dùng cái biến trở này để mình điều khiển cái góc quay của con Arduino các bạn ha. Thì cái chương trình lập trình như thế này, cũng y chang như nãy là mình cũng gọi cái library của con servo ra, rồi mình gọi con servo tên nó là am. Sau đó là mình cái biến degree giống hồi nãy. Ở đây mình có thêm một cái biến đó là cái volume. Volume là cái biến trở volume của mình á. Rồi ở đây cũng y chang nha, mình attack cái am, cái động cơ vô cái chân số 3 rồi. Thì ở đây cái volume này thì mình đọc cái giá trị từ cái biến A0 các bạn, từ cái chân analog A0 vậy thôi. Rồi xong mình có cái góc, mình cái biến delay này là cái biến góc này nè, mình đọc từ cái chân của biến trở mà mình mát nó, có nghĩa là mình biến đổi từ cái giá trị của máy tính là từ chạy từ 0 đến 1023. Mình biến ra từ chạy từ 0 đến 180. Cái này các bạn coi lại cái video trước của mình ha. Thì sau đó mình cho cái cánh tay robot này á, nó đọc ở cái giá trị delay, có nghĩa là từ cái volume của mình á, từ cái biến trở của mình xoay á, thì cái delay này thay đổi thì cái cánh tay nó cũng thay đổi luôn các bạn. Dạ. Sau đó mình in ra là cái actual delay này là bao nhiêu. Đó. Thì các bạn coi ở đây mình cao xuống ha. Rồi xong rồi mình mở cái serial monitor ra mình coi đó để mình so sánh. Đây các bạn coi ha. Rồi. Rồi. Đây. Đó. Hình đây. Ở đây hiện giờ nó đang nằm góc 180, giờ mình xoay biến trở cho các bạn. Thì các bạn để ý phía bên đây chỗ này. Thì khi mà xoay biến trở thì nó sẽ thay đổi lại. Các bạn thấy nó giảm đúng không? Thì cái cánh tay robot nó cũng quay. Đó. Đó, nó về không. Rồi lên lại. Các bạn thấy không? Đó. Đó. Nó rất là nhuyễn. Các bạn muốn nó càng nhuyễn nữa thì các bạn thay cái giá trị delay này, mình để giá trị delay 50. Tại vì mình cũng làm các dự án thì mình thấy là để 50 là ổn nhất, còn nếu mà để bằng không thì nó sẽ nhuyễn hơn nữa, nhưng mà nó lại tốn cái năng lực của cái Arduino của mình ha. Rồi thì tới đây mình xin hết. Giờ mình sẽ để cái phần code, hai phần code này nằm ở dưới phần mô tả, các bạn download về để sử dụng ha các bạn. Rồi mình xin cảm ơn và mình xin hết.